tiếng chuông bình minh. Tiếng chuông nhà thờ làm sao xuyến bình minh, biến thức dậy cửa mình thốn thức, xốn sang rạo rực, hồn thánh đường tan vào nước trùng khơi. Tan vào thinh không sao động mây trời, chim áng đêm bay về tổ ấm. Tiếng chuông gọi mặt trời cho nắng, gọi gió lành cho hoa lá nụ hôn, gọi phiêu diêu trắc ẩn những linh hồn không lìa xác cứ quẩn quanh trên mộ địa. Sẽ trở nên vô nghĩa cho linh hồn mộ địa nếu vắng tiếng chuông. 12 tháng 4 năm 96.